Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh GoGet. Thì ngày hôm nay á, thì mình muốn chia sẻ với các bạn về một cái đề tài mà có lẽ đây là một trong những bước đầu tiên, bước định hướng, bước lên kế hoạch, nhưng mà nó cũng rất là quan trọng trong cái lộ trình đi du học của các bạn. Nếu như cái bước định hướng này mà không cẩn thận thì mình sẽ phải trả giá rất là nhiều, bởi vì là chi phí đi du học nó như là chi phí một căn nhà vậy đã, thậm chí nó có thể là một căn nhà rất lớn. Đó. Và nói đến đi du học thì chúng ta thường nghĩ đến cái việc là phải mất tiền tỷ. Vậy thì các bạn hình dung là nếu như cái việc chuẩn bị này mà không kỹ lưỡng thì nó có thể tốn kém rất nhiều chi phí. Nhưng mà nhiều hơn thế nữa, đó là tốn kém thời gian. Và thời gian mới chính là cái mà không thể lấy lại được, đúng không nào? Ví dụ như là con của các bạn hay là bản thân các bạn đi du học 2, 3, 4, 5 năm và nhận ra rằng là cái lựa chọn của mình đã không được chính xác, không được tốt, không được hiệu quả, thì như vậy là không chỉ mất tiền mà còn tốn rất là nhiều thời gian, đúng không? Vậy thì ở đây ngày hôm nay mình xin chia sẻ một vài những cái sai lầm mà các bạn trong cái quá trình mà lên cái kế hoạch đi du học. Thì bước đầu tiên của cái việc này đó là chúng ta cần xác định là nên đi du học vào thời điểm nào. Thế thì vào thời điểm nào nó còn liên quan đến khá là nhiều yếu tố, trong đó ngoài cái yếu tố tài chính ra, phụ huynh cũng cần phải đặt cái câu hỏi nên cho con đi du học ở cái bậc phổ thông hay không. Phổ thông là lớp mấy? Đó, vậy thì đây là một cái câu hỏi mà phụ huynh cũng rất là hay băn khoăn. Thực tế thì cái xu hướng cho con đi du học đã càng ngày càng ngắn lại. Ngoài cái lý do thứ nhất, đó là lý do tài chính của người Việt Nam mình đã càng ngày càng mạnh hơn, thì một cái lý do cũng rất là quan trọng đó là các bé càng ngày càng tự tin hơn, tiếng Anh được chuẩn bị sớm hơn. Đó, vậy thì cái câu hỏi tiếp theo á, là con của các bạn đã muốn đi hay chưa? Các bé có sẵn sàng hay chưa? Và chúng ta có ép các bé đi học hay không? Tất nhiên là chúng ta không bao giờ nên ép con mình đi du học rồi. Thế thì giả sử như là bạn đã sẵn sàng về tài chính và con bạn đã sẵn sàng về sự tự tin, về sự tự lập, về tiếng Anh, thì cái thời điểm nào mình nên cho con đi du học? Thì thực sự là mình nghĩ rằng là không có một cái câu trả lời nào gọi là 100% chính xác cả. Mỗi gia đình, mỗi hoàn cảnh sẽ có những cái câu trả lời khác nhau. Tuy nhiên là với cái cá nhân của mình, với cái kinh nghiệm trước giờ mình đã đi du học và mình quan sát rất là nhiều học sinh đi du học từ năm 2009 đến giờ. Sau khi mình trở về Việt Nam từ Pháp sau một cái chương trình MBA thì mình đã làm tư vấn du học từ năm 2009 cho đến nay. Thời điểm mình làm clip này là tháng 5 năm 2021. Như vậy là mình đã tư vấn được 12 năm rồi. Thì cái điều mà mình thấy rằng là cái thời điểm mà tốt nhất theo mình á, đó là khoảng lớp 8 cho đến lớp 10. Lý do tại sao không nên sớm hơn và không nên trễ hơn? Tất nhiên là con của các bạn cũng có thể đi từ cái tầm sớm hơn, nhưng mà theo mình cảm thấy thì nếu như các bạn không phải là cái dạng mà các bạn đi định cư cùng con ở nước ngoài, thì nếu như con mình đi sớm quá thì nó có thể mình hay dùng cái từ nôm na, mình hay gọi là mình sợ con mình mất gốc ấy, tức là đánh mất những cái giá trị về ngôn ngữ, về văn hóa của gia đình, cái sự kết nối tình cảm trong gia đình. Và một đứa bé lúc mà mới có lớp 6, lớp 7 mà xa gia đình lâu quá thì quả thật là cũng rất là tội con và cũng rất là tội cho ba mẹ, bởi vì chắc chắn là ba mẹ cũng sẽ rất là nhớ con. Tại sao lại là lớp 8, lớp 9, lớp 10 mà không phải là trễ hơn? Đó là bởi vì thế này, thì có một cái lý do quan trọng, đó là mình quan sát ở bản thân mình á, và cái lứa của mình, những cái bạn mà cũng đi ở cái thời điểm sau khi tốt nghiệp cấp 3 hoặc là đại học á, thì mình cảm thấy là như thế này. Cái việc học á, thì người Việt Nam mình không có thua kém ai hết. Nói chung là bạn đã học được ở Việt Nam thì bạn sẽ học rất là tốt ở nước ngoài thôi. Nhưng mà có một cái điều mà rất là khó để chúng ta có thể thực sự học được, đó là cái văn hóa, đó là cái ngôn ngữ, cái accent của mình, cái cách mình nói. Nếu như mình đi từ cái độ tuổi lớn quá thì cái tiếng Anh, cái cách mình nói nó đã thấm vào sâu trong cái con người của mình rồi, và thay đổi rất là khó, trừ khi là mình có một cái năng khiếu rất là lớn và mình có thể chỉnh được. Nhưng mà với đại bộ phận mọi người thì cái việc đó nó rất là khó. Và khi mà cái ngôn ngữ nó là cái rào cản để hiểu cái đất nước, hiểu cái con người, hiểu rất nhiều thứ khác, và để cái rào cản trong cái việc làm bạn đó. Nếu như chúng ta đi du học từ sau cái tuổi 18 thì mình cảm thấy gần như là mãi mãi chúng ta sẽ là một cái người nước ngoài ở trong cái đất nước mà chúng ta du học. Mà cái thực tế là bây giờ 10 cái du học sinh mà đi du học á, thì 9,5 là ở lại.
Đó, 9,5 là ở lại. Mà nếu như chúng ta ở lại mà chúng ta không có thực sự hòa nhập được thì cảm thấy như mình ở giữa vậy đó. Tức là mình không thực sự hòa nhập vào đâu cả. Mình cứ ở giữa, và nó sẽ tạo ra một cái cảm giác không được thoải mái khi mà chúng ta sinh sống ở một cái nước ngoài đó. Bởi vì cái ngôn ngữ nó có nhiều tầng bậc lắm, có những cái vấn đề về văn hóa chúng ta mới hiểu được, những cái sự hài hước chúng ta mới hiểu được đó. Có rất là nhiều thứ mà khi mà trong cái hội bạn mà tụi nó nói cái gì mình cũng không hiểu tụi nó đang giỡn cái gì đó, tụi nó đang chọc cái gì, tụi nó đang make một cái jokes nào đó, đang nói đùa một cái gì đó, mình sẽ không hiểu được và mình cảm thấy là bị lạc lõng đó. Cho nên là theo như cái cảm nhận của mình cũng như là kinh nghiệm và quan sát thì các bạn nếu có điều kiện nha thì chúng ta không nên đi sau cái tuổi 18. Thế thì lý do tại sao lại là lớp 10, lớp 11 cũng được nhá. Nhưng mà đừng bao giờ nên đi vào lớp 12 tại vì nó quá gấp rút. Tại vì khi mà con của mình đi học á thì cái việc chọn trường này, cái việc đăng ký vào đại học này thì khoảng đến có điểm của lớp 12 xong, kỳ 1 của lớp 12 xong là các bé đã phải bắt đầu chuẩn bị cho cái câu chuyện xin trường rồi. Và thông thường ở bên này thì các nước phát triển nói chung ấy, thì các bé sẽ apply vào một số trường mà các bé mong muốn. Một số trường là dream school, tức là những cái trường mơ ước, một số cái trường là nằm trong cái khả năng của mình, và một số những cái trường là vùng an toàn. Đại loại là các bé sẽ apply một vài trường đó, và cái quá trình chuẩn bị đó nó sẽ tốn một vài tháng. Vậy thì tưởng tượng là nếu như con mình đi du học vào lớp 12 thì chỉ có khoảng 3 tháng thôi, tháng 9, tháng 10, tháng 11, tháng 12 là các bé đã phải chuẩn bị cho cái câu chuyện là xin trường rồi. Như vậy thì sẽ quá cập rập cho con của mình đó. Cho nên là ít nhất là các bạn nên cho bé học lớp 11 và lớp 12 đó. Còn nếu tốt hơn là lớp 10, tức là khi tốt hơn nữa là bắt đầu vào lớp 9. Tức là bên này thì cấp 3 là bắt đầu vào khoảng lớp 9, thì theo mình là lớp 9 là cái thời điểm đẹp nhất đó. Như vậy là lớp 9 hoặc lớp 10 là hai cái thời điểm đẹp nhất đó. Đó là về cái lý do là khi nào. Sau khi chúng ta xác định được là cái thời điểm khi nào chúng ta đi du học thì cái bước tiếp theo đó là chúng ta xác định về cái đất nước mà chúng ta sẽ đi du học, mà mình sẽ chia sẻ ở những cái clip khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip, và hãy đăng ký kênh của mình để theo dõi những cái tin tức cập nhật hơn, cũng như là những cái vấn đề khác sau khi du học. Mình hoàn toàn có thể hỗ trợ bạn hoặc là con cái của các bạn trong những cái bước đường tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại.